Chào bạn, có hội viên hy vọng mình phân tích vai trò của người phụ nữ Việt Nam trong xã hội và bạn ấy cũng chia sẻ hai ý kiến. Thứ nhất, bạn ấy cảm nhận thấy vai trò của người phụ nữ Việt Nam cao hơn so với các xã hội theo Nho giáo vì tín ngưỡng thờ mẫu vẫn đóng vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh. Mình hoàn toàn đồng ý là người phụ nữ Việt Nam đóng vai trò cao hơn nhưng không phải vì tín ngưỡng thờ mẫu mà là vì điều đó đã được nhiều nghiên cứu chứng minh rồi. Theo nghiên cứu trong cuốn sách Tử cung rực lửa định vị lại vị thế của phụ nữ ở Đông Nam Á thời kỳ cận đại của Barbara Wilson Andaya. Không chỉ Việt Nam mà toàn Đông Nam Á, kể cả các vùng biên cương của Trung Quốc và Ấn Độ giáp với Đông Nam Á, đều cho thấy vị thế của phụ nữ không quá bị động. Không chỉ có nhiều bộ tộc theo chế độ mẫu hệ do phụ nữ làm thủ lĩnh, đàn ông kết hôn rồi sống ở gia đình của người vợ, mà ngay cả trong những xã hội theo chế độ phụ quyền, việc phụ nữ tham gia lao động tay chân y như đàn ông cũng rất phổ biến. Thậm chí ở khắp nơi đều thấy nhiều bà chủ chiếm lĩnh các khu chợ không ngại xuất đầu lộ diện, chứ không mang phong thái khoe các như thường thấy ở Trung Quốc và Ấn Độ. Thứ hai, theo quan sát của hội viên đó, nhiều cô gái Việt Nam lấy chồng nước ngoài đều nắm vai trò chủ đạo trong gia đình. Điều này thì mình không chắc lắm, nhưng mà mình nghĩ rằng cũng cần lưu ý rằng đấy có thể là một sai lệch do cách lấy mẫu. Bởi vì kết hôn với người nước ngoài vốn là một quyết định có nhiều rủi ro hơn, chẳng hạn như khác biệt văn hóa hay khoảng cách địa lý. Vì thế, những cô gái lựa chọn kết hôn với người nước ngoài thường quyết đoán, dám nghĩ, dám làm hơn mà bản trung, cho nên họ cũng có xu hướng giữ vai trò chủ đạo trong gia đình nhiều hơn. Mình cũng quan sát thấy ở Việt Nam có một thói quen là đàn ông ăn nhiều ở phòng khách, trong khi phụ nữ chuẩn bị tất cả món ăn rồi cũng chỉ ăn ở phòng bếp. Với thói quen như vậy, mình xin cho rằng những người vợ nắm vai trò chủ đạo trong gia đình chỉ là trường hợp cá biệt chứ không phải phong khí chung của xã hội. Tóm lại, so với các nước Đông Á, phụ nữ Việt Nam chắc chắn có vị thế cao hơn, nhưng cũng không cao đến mức ngang bằng với đàn ông. Theo ý kiến cá nhân mình, đó là vì cả Đông Nam Á là nơi có nền văn minh phát triển muộn hơn, cho nên vẫn giữ lại nhiều phong khí của xã hội mẫu hệ thời nguyên thủy. Nhưng dù sao cũng đã phát triển thành xã hội văn minh với chế độ phụ quyền, đưa đàn ông lên trên phụ nữ. Thế nói đến đây, cũng có gì đáng bằng nữa. Có lẽ khi nhắc tới bình đẳng giới, nhiều người chỉ suy nghĩ tới góc nhìn của chủ nhà nữ quyền. Nhưng theo mình cũng có một góc nhìn sâu xa hơn, đó là cách sản xuất và điều kiện công nghệ thời hiện đại đã khiến đàn ông không cùng độc chiếm vai trò trong chiến tranh. Vì vậy, điều đó cũng có thể khiến xã hội loài người dần đảo ngược chế độ phụ quyền và quay trở về tình trạng bình đẳng giới giống như trong xã hội mẫu hệ thời nguyên thủy. Thế có thể suy luận rằng liệu Việt Nam vì là nền văn minh phát triển muộn hơn cho nên chế độ phụ quyền không ăn sâu và cũng giữ lại nhiều yếu tố của xã hội mẫu hệ hơn, có thể dễ thực hiện bình đẳng giới hơn. Tiếp theo mình xin thử khám phá vấn đề này.